Xin chào các bạn, chúng ta lại đến với một video hướng dẫn dạy hát hay. Và hôm nay thì có một cái bạn hỏi mình: thầy ơi, dạy bài hát Sóng Gió. Trời ơi, bài Sóng Gió mà sao mà dạy Sóng Gió nó rất là khó. Các bạn lên học âm chuẩn, lên Google search Sóng Gió, rồi bấm chữ học âm, nó ra học âm chuẩn, bấm vô. Rồi các bạn sẽ thấy cái lời nó dài miên man, dài bát ngát luôn, rồi ráp riết, rồi chó rệt, rồi rì chó rệt, tùm lum hết. Sao mà dạy? Hôm nay gọi là mình chia sẻ, mình hát cho vui thôi, theo cái cảm nhận của mình về bài hát này thôi nha. Chứ dạy bài này thì nổi cái thuộc lời thôi là cũng đuối rồi. Ok, này là ca khúc Sóng Gió, một sáng tác và trình bày của Jack. Jack 97 hả, phải không? Đổi tên chưa ta cũng biết nữa. Ok, tông là tông rơi thứ. Chơi nào. Vui thôi nha. Ok, cùng tập nào. Hồng trần trên đôi cánh tay. Vẫn như thế nha. Hát Miss Chết là nhiều để tạo nên cái cảm giác độ dày dặn cho giọng. Sau đó lên cao thì có sử dụng hai yếu tố, gọi là head mid hoặc là full mid. Và cũng có thể là falsetto tùy theo bài hát ha. Còn ở đây thì cũng không biết đó, giờ vô thử đi. Ok, hồng trần trên đôi đầy chết mít nè ha. Hồng trần trên đôi cánh tay vàng ở đây. Hồng trần trên đôi cánh tay, hồng trần trên đôi cánh tay, hồng trần trên đôi cánh tay. Họa đời em trong phút giây, từ ngày thơ ấy còn ngủ mơ đến khi anh thở. Đó, học năm này đúng nè. Đây ghi âm sai. Nắm vô. Lòng người ai đâu có hay, một ngày khi vô cánh bay, từ người yêu hóa thành người dưng, đến khi ta tự xưng. Từ người yêu hóa thành người dưng ha. Từ người yêu đến khi từ đâu, từ người yêu đến khi hóa gì, lòng từ người yêu hóa thành người dưng, đến khi ta tự xưng, đến khi ta tự xưng là sao ta, từ người yêu hóa thành người dưng, đến khi ta tự xưng. Viết lời nhiều khi cũng khó hiểu lắm, ráng hiểu đi các bạn ơi. Ok, thương em bờ vai nhỏ nhoi, đôi mắt hóa mây đêm. Thương sao mùi gia lý hương, vẫn chết vô nha. Thương sao mùi, vẫn đẩy cái hơi, cái âm thanh nó lên vang lên đây, đừng có để nó tuột vô bên trong nha các bạn ơi. Sau khi mình mở xong rồi, mình đưa nó ra ngoài miệng. Thương sao mùi, thương xa, thương em bờ vai nhỏ nhoi, đôi mắt hóa mây đêm. Thương sao mùi dạ lý hương, vương vẫn mãi bên thềm. Đời phiêu du cố tìm một người thân lòng, dẫu trời mênh mông anh nhớ em. Chim kia về vẫn có đôi, sao chẳng số phù thế. Em ơi đừng xa cánh tôi, xa cánh tôi, chẳng có níu em về. Bình yên trên mái nhà, nhìn đời ngược dòng, em còn bên anh có phải không? Trời ơi, nãy giờ cái lời miên man luôn. Nhưng mà thượng cái là hay, nên sẽ có người dễ thuộc lắm. Mình cũng thuộc sơ sơ rồi đấy, bởi vì nghe người ta mở nhạc nhiều quá, mình cũng ít nghe bài này, nhưng mà được cái là nghe người ta mở nhiều nên mình cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều. Rồi. Không. Trời ban anh, trời ban hay trời ban, trời ban ánh sáng. Đó. Này lên cao ha. Cao đi. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, sáng ai về chung lối. Đúng tông không ta? Cao vậy. Trời ban, trời ban ánh sáng hài dỗ. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, sáng ai về chung lối. Vẫn
không giữ âm thanh đó nha. Ô, giờ này có lúc có một cái style hot là hát cái miệng cứ ô ô như vậy là nó sẽ nổi ta. Bởi vì nó hay, thật sự là nó hay, nó mới nổi. Ok. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng có sao còn tâm tối. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lẻ loi. Đó. Cao, khúc này cao, khúc này hay. Bây giờ mình hát nó căng lên một tí nữa để tạo một cái cảm giác nha. Trời ban ánh sáng, trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Ok, nó hơi căng, nào thả nó ra chút xíu cho mọi căng. Thả nó ra nhưng mà cho nó dày lên, ý là cho cái âm nó dày lên và thả nó nhẹ lại, đừng có quá căng. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Đó, thoải mái lại nha, thoải mái lại. Hồi nãy mình cũng hơi bị gấp, tại bài này lời nhiều quá mình cũng gấp lắm, không vô được. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Thả ra. Người mang tia nắng nhưng thơ sao còn tầm tối. Một mai em lỡ mong, một mai em lỡ mong ngã trên đời thay đổi. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lẻ loi. Khiến em lẻ, chữ khiến là khiến, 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 đúng không? Nhìn về ai, người chẳng khiến em. Như vậy thì nó bị opera, đúng không? Nó không ra cách một chút nữa dân gian. Khiến, người chẳng khiến, người chẳng, nó hơi đóng lại, nó đẩy lên vùng mũi nè, thì nó sẽ ra một chút gì đó dân gian. Nhìn về ai, người chẳng khiến em, khiến em, khiến em. Đó, khiến. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lẻ loi. Còn khía opera là thế như này. Người chẳng khiến em lẻ loi. Cái đó là opera. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lẻ. Người chẳng khiến. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lẻ loi. Thôi, mình hát theo cái style này nó rất là hay. Tập mà, tập theo cái style này đi, khá là hay, đừng có opera với nó mất đi cái chất, cái thần thái của Jack. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lè, khiến em lè lôi. Đóng âm thanh lại, khiến, nè, đóng, khiến, khiến, nó đóng, cái lưỡi đặt lên trên nè, khiến, khiến. Nhìn về ai, người chẳng khiến em lè lối. Đó, ok nha. Tới khúc này nó mới mệt nè. Ok, vô, lè lối, vô. Nếu em có về, anh sẽ mang hết những suy tư, mang hết hành trang những ngày sống khổ cho gió biển di cư. Anh thà lên đất không có ngày về, anh thà lên đất không có ngày về, hóa kiếp thân trai như thủy hử. Chẳng đành để em từ một cô bé sóng gió vây quanh thành quỷ dữ. Vây quanh thành quỷ dữ. Rồi, ok, lại câu này nha, mình tập từng câu thôi. Nếu em có về, anh sẽ mang hết những suy tư, mang hết hành trang hay những sống khổ, mang hết hành trang hay những sống khổ để cho gió biển di cư. Flow. Rồi, nếu em có về, anh sẽ mang hết những suy tư, mang hết hành trang những ngày sống khổ để cho gió biển di cư. Anh thà lên đến không có ngày về, hoặc kiếp thân trai như thủy hử. Chẳng đành để em từ một cô bé sóng gió vây quanh thành quỷ dữ. Thủy hử và quỷ dữ. Đấy, flow thôi. Chẳng đành để em từ một cô bé sóng gió vây quanh thành quỷ dữ. Chẳng thà để em từ một cô bé sóng gió vây quanh thành quỷ dữ.
ta tự đẩy mình hay ta tự đẩy mình hay tự chối ta tự đẩy mình ta tự đẩy mình hay tự ta chối bây giờ có khác gì đâu. Oh yeah. ta tự đẩy mình hay tự ta chối bây giờ có khác gì đâu. Ta chả bận lòng hay chẳng thể nói tụi mình có khác gì nhau. Rồi. Ta chả bận lòng hay chẳng thể nói tụi mình có khác gì nhau. Rồi ok, cái rap mệt lắm đó nha. Ta tự đẩy mình hay tự ta chối. À, hay câu này hay đấy. Ta tự đẩy mình hay tự ta chối bây giờ có khác gì đâu. Ta chả bận lòng hay chẳng thể nói tụi mình có khác gì nhau. Yêu sao cánh địa phủ mờ nét bút dẫu người chẳng hẹn đến về sau. Yêu sao cánh địa phủ mờ nét bút dẫu người chẳng hẹn đến về sau. Ok flow nè. Yêu sao cánh địa phủ mờ nét bút dẫu mờ chẳng hẹn đến về sau. Phố thị đèn màu ta chỉ cần chung lối để rồi sống chết vì nhau. À, bắt dính rồi. Phố thị đèn màu ta chỉ cần lúc đó là mình đi liên ba. À, phố thị đèn màu ta chỉ cần chung lối để rồi sống chết vì nhau. Yo. Phố thị đèn màu ta chỉ cần chung lối để rồi sống chết vì nhau. Ok, quá hay. Lâu rồi mới đọc rap lại đấy. Rồi. À, cho qua đi ha, tu cho qua đi. Còn bạn nào muốn tập thì có thể là tu lại khúc này, tập lại ha. À, mình làm lại cái nữa đi để cho mọi người vui vẻ. Nếu em có về, anh sẽ mang hết những suy tư, những ngày sống khổ để cho gió biển di cư. Anh thà lên đến không có ngày về hóa kiếp thân trai như thị hữu. Chẳng đành để em từ một cô bé sóng gió vây quanh thành quỷ dữ. Đó, đây là một câu. Ta tự đẩy mình hay tự chối bây giờ có khác gì nhau. Ta chả bận lòng hay chẳng thể nói tụi mình có khác gì nhau. Yêu sao cánh địa phủ mờ nét bút à, hay bộ. Yêu sao cánh địa phủ mờ nét bút dẫu người chẳng hẹn về sau. Phố thị đèn màu ta chỉ cần chung lối để rồi sống chết vì nhau. Nhận một cành hoa rơi, đoạn đường về nhà thật buồn em ơi. Dòng người vội vàng giờ này tình ơi em ở đâu rồi. Vẫn như vậy luôn nha các bạn. Vẫn âm thanh nha. Âm thanh chest voice và mở một chút xíu để nó tạo một cái sự dày dặn cho cái mở khoảng vang ha. Ôi, nhận một cành hoa thoải mái lại. Nhặt một cành hoa rơi đoạn đường về nhà thân buồn em ơi. Dòng người vội vàng giờ này tình ơi em ở đâu rồi. Lặng nhìn bờ vai xưa tựa đầu hỏi rằng mình khô chưa. Đành lòng chẳng đường giờ đừng đi vì câu hương. Điệp khúc nè. Trời bằng ánh sáng năm tháng tư bề dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng cớ sao còn tâm tôi. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Thì đó, cái bài này là mọi người ơi, là phải hát nhẹ nó lại khúc này, không hát căng nha mọi người ơi. Nhẹ nhàng lại thôi. Thế thì mình sẽ là trời bao ngày sáng. Đó vẫn là chest mid nhưng mà nó nhẹ lại cái này một
mình pha một tí falsetto vô để tạo nên cái cảm giác là du dương, cái sự du dương của nó ha. Giúp. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Đó, nhẹ nhàng như vậy nha. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng có sao còn tâm tôi. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Nhìn về ai người chẳng khiến em lẻ loi. Loi hay. Chưa hết nữa. Còn nữa, bài này nó dài thời thời luôn. Tiếp tục luôn. Ai mà đi kêu mình hát lập bài này khổ thiệt. Chịu luôn. Còn nữa. Ngày buồn, ngày buồn, đúng rồi, con này hát vậy. Ngày buồn sao ai không vỡ hoàng rồi. Vá, không vỡ hoàng rồi. Lặng nhìn dòng nước con sông phút bồi hồi. Nhẹ nhàng pha một tí falsetto để cho nó có tình cảm hơn nha mọi người. Một lần này hỡi em ơi, ở lại đi. Vạn trùng cơn đau mai kia chỉ là bao tố. Trời ơi, lên tông luôn. Lên một tông. Tốt nhất là kéo cabo lên ngang bảy cái nạp âm nó ghi là như vậy nha. Bao tố. Trời ban ánh sáng năm tháng tư bề, dáng ai về chung lối. Vẫn nhẹ nhàng như vậy, vẫn mid voice, vẫn pha một chút falsetto nhẹ thôi để cho cảm giác nó thoải mái hơn. Chung lối. Người mang tia nắng nhưng cớ sao còn tâm tôi. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi. Nhìn về ai người chẳng trời ơi, còn nữa. Ngươi thì vẫn ở đây. Ôi. Câu này là ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm mây không say. À, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. À, ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm mây không say không về. Trời ơi. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. Đấy. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. Thấy nó ác bạn chưa? Rap nó khó cái chỗ đó là cái người mà viết cái bài rap á, nó có những cái tiết tấu của riêng họ, nó gọi là cái flow á, cái nhịp á, và mình phải nghe, mình phải gán nhớ được cái flow của họ và để mình có thể hát được cái bài đó như vậy. Thì nhạc rap cũng khá là khó chứ không phải là dễ dàng gì cả nha. Rất là khó. Mà hồi xưa mình cũng đã từng đọc rap và viết rap rồi, thì mình mỗi lần mà để mà thuộc được cái bài rap của mình đó, nó là một cái vấn đề rồi. Mà bây giờ mình phải đi thuộc cái flow và bài rap của người khác thì đó là vấn đề khó nữa. Đó mà khen cho những bạn nào có khả năng cover rap hay như vậy. Ngươi thì vẫn đòi vô lại nha. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì vẫn ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. Đó, một câu lại một lần nữa nè. Ngươi thì vẫn ở đây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây, ngươi thì cách vạn dặm ngàn mây không say không về. Rồi. Dù nào mà cha đắng đón đường dài giờ này quạnh vắng ai buông câu thề. Dù nào mà cha đắng đón đường dài giờ này quanh vắng ai buông câu thề. Rồi vô âm nào. Yo. Dù nào mà cha đắng đón đường dài giờ này quanh vắng ai buông câu thề. Tiếp. Chỉ còn lại nỗi nhớ ngày nào chuyện tình vung. Chỉ còn lại nỗi nhớ ngày nào chuyện tình mình vung vỡ tơ duyên lơ làng.
tiếp nha. Lùi lùi lại về đằng xa, cuộc tình mình chẳng bằng người ta. Tiếng lòng thở than, tiếng lòng thở than, tiếng lòng thở than. Wow wow wow, đây một bài khá là vui, khá là thú vị và khá là dài, dài nhất mà mình thấy. Trời ơi, cái lyric quá trời. Lại một lần nữa nha, câu này khó, mọi người tập lại nè. Người thì vẫn ở đây, người thì vẫn dăm cách, người thì cách vẫn dăm ngàn mấy, không say không về. Dù nào mà cha đắng đoạn đường dài, giờ này quanh vắng ai buông câu thề. Ok. Chỉ còn lại nỗi, chỉ còn lại nỗi nhớ, ngày nào chuyện tình mình vun vỡ, ta duyên lơ làng. Rồi. Lùi lại về đằng xa, cuộc tình mình chẳng bằng người ta. Đấy, lùi lại về đằng xa, cuộc tình mình chẳng bằng người ta. Tiếng lòng thở than. Trời ba ngày sáng năm tháng tư về, sáng ai về chung lối. Người mang tia nắng nhưng tớ sao còn thâm tối. Một mai em lỡ vấp ngã trên đời thay đổi, nhìn về ai người chẳng khiến em lẻ loi, nhìn về ai người chẳng khiến em biết vơi lẻ loi. Phải với phải xét tổ. Ok, chúc các bạn thành công với ca khúc Sóng Gió, nghe rất là sóng gió. Rồi, nếu mà thấy thích, thấy vui, hãy nhớ đăng ký kênh của mình và cứ tiếp tục chia sẻ và comment, kêu gọi thêm các ca khúc nào hay hay và thú vị như vậy đấy. Thì chúng ta sẽ có những cái buổi vui chơi, giải trí, học tập thật là vui vẻ trên kênh của mình. Mình là thầy Phong Hay Nói. Xin chào và hẹn gặp lại với những video tiếp theo. Bye bye.